Nhà triết học khét tiếng Friedrich Nietzsche đã tuyên bố nổi tiếng, Chúa đã chết. Chúa vẫn chết, và chúng ta đã giết ông ta. Một câu nói sau này đã trở thành một trong những câu nói đáng nhớ nhất của ông. Những lời này chỉ ra sự suy thoái tôn giáo tồn tại vào thời Nietzsche nhưng diễn ra nhanh hơn trong thế kỷ 20 và 21. Nhiều người coi Nietzsche là người đề xướng sự suy thoái này. Đặc biệt khi xem xét quan điểm của ông về Cơ đốc giáo, nhưng trên thực tế, ông lo sợ sự biến mất của tôn giáo. Mặc dù không thích cái mà ông gọi là đạo đức nô lệ của những người theo đạo Cơ đốc, nhưng ông cũng lo ngại rằng nếu không có tôn giáo, nhân loại sẽ rơi vào tình trạng khoảng trống về đạo đức và hiện sinh. Ông nhận ra rằng sau khi mọi người tự giải phóng mình khỏi bàn tay của nhà thờ, họ sẽ không còn bất kỳ giải pháp thay thế khả thi nào mang lại cho họ những lợi ích giống như tôn giáo đã mang lại trong nhiều thời đại. Nietzsche cảnh báo chúng ta rằng nhân loại, ít nhất là ở phương Tây, sẽ không phát triển nếu không có Chúa. Nietzsche lo sợ rằng nếu không có Cơ đốc giáo, thế giới phương Tây sẽ trở thành nạn nhân của chủ nghĩa hư vô. Một thế lực hủy diệt được đặc trưng bởi sự thiếu ý nghĩa. Nền văn minh phương Tây sẽ trở thành một mớ hỗn độn, chìm đắm trong sự nghèo nàn về mặt đạo đức, và người dân ở đó sẽ không còn gì để sống ngoại trừ sự thỏa mãn niềm vui ngắn ngủi. Và ai biết được nhân loại sẽ làm gì tiếp theo? Điều điên rồ nào sẽ xảy ra từ một cộng đồng mệt mỏi với cuộc sống? Than khóc trong sự thoải mái và an toàn mà không có phương hướng rõ ràng. Chúng ta không thấy tác động của điều đó khi chúng ta bàn đến vấn đề này sao? Theo Nietzsche, Chúa đã chết, nhưng liệu nhân loại có tương lai hay không nếu không có Thiên Chúa? Video này khám phá dự đoán của Nietzsche về một thế giới hư vô, liệu lời cảnh báo của ông có chính đáng và phải đạo hay không? Và tình trạng hỗn loạn hiện tại mà chúng ta đang giải quyết. Khi nhắc đến từ tôn giáo ở một quốc gia có phần lớn thế tục như Hà Lan, bạn sẽ thường thấy những khuôn mặt có dấu hiệu ác cảm. Không có gì lạ khi người Hà Lan chế nhạo những người có đạo, gọi họ là những người tin vào những câu chuyện cổ tích. Rốt cuộc, chẳng phải rõ ràng rằng khoa học đã vạch trần nhiều điều mà Cơ đốc giáo từng tuyên bố, chẳng hạn như huyền thoại về sự sáng tạo. Ý tưởng rằng trái đất là trung tâm của vũ trụ và trận lụt Noe trong Kinh Thánh. Sau đó, có những hành động tàn bạo và tai tiếng của giáo hội, việc giáo hội lạm dụng quyền lực và sự đàn áp các tín đồ, khiến nhiều người xa lánh. Đặc biệt trong những thập kỷ gần đây, người phương Tây đã quyết định hoàn toàn từ bỏ tôn giáo. Đặc biệt ở Hà Lan, sự suy giảm này được đặc trưng bởi tỷ lệ giữ chân ở nhà thờ thấp. Nhiều người theo nghĩa đen là hủy đăng ký khỏi giáo hội. Tổng số người theo đạo Thiên Chúa ở cả châu Âu và Hoa Kỳ đều đang suy giảm. Ngày càng có nhiều người tự mô tả mình là người không tôn giáo. Ở Đức, trăm nhà thờ đã bị đóng cửa kể từ đầu thiên niên kỷ này. Và ở nhiều nước phương Tây, chúng ta thấy xu hướng tái sử dụng các công trình nhà thờ, một số thậm chí còn trở thành câu lạc bộ thoát y và quán bar. Tự hào vì đã được giải phóng khỏi bàn tay của giáo hội, người phương Tây giờ đây đón nhận một thứ tự do mà họ chưa từng trải qua trong nhiều thế kỷ, một thứ tự do không có sự vâng phục lẫn sự hướng dẫn của một quyền lực tối cao. Người phương Tây giờ đây đứng một mình, điều này cho phép họ tự do sống theo những cách mà họ thấy phù hợp, trong các lĩnh vực đạo đức, ý nghĩa và tâm linh. Nhưng khi từ bỏ đạo Cơ đốc, chẳng phải họ đã vô tình vứt bỏ điều quý giá trong mớ hỗn độn cần vứt đi. Nietzsche tin rằng bằng cách thế tục hóa, phương Tây sẽ rơi vào tình trạng khoảng trống hiện sinh, mất đi nguồn đạo đức và giá trị cơ bản. Đạo đức và giá trị truyền thống sẽ trở nên vô nghĩa, họ có bao nhiêu công đức khi không còn quyền lực thần thánh. Bao trùm nào hỗ trợ họ nữa? Lấy ví dụ, giá trị của lòng tốt, một Kitô hữu sống theo giá trị mà lời Chúa trình bày sẽ khá mất động lực sau khi phát hiện ra rằng chính lời này chỉ là sự bịa đặt của con người. Và còn những giá trị khác, chẳng hạn như sự rộng lượng, khiêm tốn, tình yêu thương, sự tha thứ, lòng biết ơn và sự trung thực thì sao? Nếu mọi người ném những nguyên tắc như vậy vào thùng rác, chẳng phải điều đó sẽ dẫn đến một xã hội khủng khiếp không được cai trị gì ngoài luật rừng sao? Còn ý nghĩa và mục đích thì sao? Khi mục đích phục vụ Chúa, sống theo nguyên tắc của Ngài, và hy vọng có được một vị trí trên thiên đường, mất đi nền tảng, thì còn gì để sống nữa? Chúng ta nên hướng cuộc đời mình về đâu? Ý nghĩa bao quát còn lại là gì? Có điều gì trần tục có thể thay thế ngôi nhà của Chúa? Thực thể mạnh mẽ, không thể nghi ngờ đó luôn ở đó, nơi chúng ta luôn có thể hướng về, nơi chúng ta tìm thấy tình yêu, sự chấp nhận và sự tha thứ,
bất kể chúng ta có vô gia cư và ở trong hoàn cảnh khó khăn hay không. Tôn giáo là một thế lực vô cùng mạnh mẽ. Tôi khá đam mê lĩnh vực này, nên nếu có đi quá xa với những gì bạn nghĩ, hãy tha thứ cho tôi. Tôn giáo hoạt động như xi măng kết dính xã hội theo những cách chưa có điều gì có thể vượt qua nó được. Nó có khả năng đoàn kết mọi người từ các khu vực hoàn toàn khác nhau trên thế giới. Ví dụ, một người Hồi giáo Albany và một người Hồi giáo Nigeria rất khác nhau về nhiều mặt, chẳng hạn như ngoại hình, ngôn ngữ và văn hóa. Nhưng thông qua phương tiện tôn giáo, hai người xa lạ này có thể liên hệ với nhau, cả hai đều cầu nguyện với Chúa theo cách giống nhau, ủng hộ các giá trị tôn giáo giống nhau và theo cốt lõi của cùng một hệ thống niềm tin. Hiệu quả của tôn giáo được thể hiện rõ ở đất nước Việt Nam. 7 tôn giáo được chính thức công nhận đóng một vai trò quan trọng trong cuộc sống hàng ngày và tạo thành nền tảng cho khuôn khổ luân lý và đạo đức của con người. Nó giúp mọi người quyết định điều gì là tốt và điều gì là xấu, điều gì nên theo đuổi và điều gì không nên theo đuổi trong cuộc sống. Mọi thứ không hoàn hảo, thật không may, trước đây đã có một số vấn đề xảy ra với những kẻ cực đoan lập dị. Tôi không nói, hãy theo tôn giáo, hay tôn giáo là con đường tốt nhất, hay điều gì tương tự. Tôi chỉ muốn chỉ ra những tác động tích cực mà tôn giáo mang lại cho người dân ở đó, đặc biệt là ý thức cộng đồng, sự đoàn kết và sức mạnh để vượt qua thời điểm khó khăn. Nietzsche công nhận giá trị của tôn giáo như một xi măng xã hội và la bàn đạo đức. Mặc dù chỉ trích điều đó nhưng ông cũng lo sợ điều gì sẽ xảy ra nếu Cơ đốc giáo ở phương Tây suy yếu. Tại sao? Bởi vì, theo ông, phương Tây, và phần còn lại của nhân loại, thiếu một sự thay thế thích hợp cho tôn giáo, một thứ gì đó đủ mạnh mẽ và vững chắc để lấp đầy khoảng trống đạo đức và hiện sinh đã xuất hiện từ nó. Và vì vậy, những điều khủng khiếp có thể xảy ra trong một thế giới hậu tôn giáo. Bây giờ câu hỏi được đặt ra là, mối quan tâm của Nietzsche có chính đáng không? Mặc dù Nietzsche không thích Cơ đốc giáo, hoặc bất kỳ hệ thống nào khác cổ vũ đạo đức nô lệ, ông cũng lo sợ sự suy tàn của nó. Tôn giáo có một vai trò cơ bản như vậy trong xã hội phương Tây liên quan đến những thứ như ý nghĩa, đạo đức và sự gắn kết xã hội, điều gì khác có thể xảy ra sau khi nó biến mất ngoài một thảm họa. Nếu không có tôn giáo, xã hội phương Tây sẽ rơi vào chủ nghĩa hư vô. Và cái gọi là, người cuối cùng, nhân vật bù nhìn theo chủ nghĩa hư vô của Nietzsche, sẽ phổ biến. Sự phổ biến của người cuối cùng là lời cảnh báo của Nietzsche đối với nhân loại. Ông tin rằng khi tôn giáo lụi tàn và con người mất đi ý nghĩa thiêng liêng trong cuộc sống thì cái vỏ hư vô của con người sẽ vẫn còn. Sinh vật này được Nietzsche gọi là người cuối cùng. Người cuối cùng không thấy mục đích nào trong cuộc sống ngoài việc theo đuổi sự hài lòng ngắn hạn. Những ngày của anh ta chỉ là chuỗi những thú vui vô nghĩa. Anh ta uống đồ uống ở Starbucks, đi, nghỉ bên bờ biển, xem loạt phim, chơi trò chơi, uống bia, vui chơi trong phòng ngủ, ăn pizza và trả tiền cho tất cả những điều này bằng cách làm một số công việc lặp đi lặp lại, hủy hoại tâm hồn. Nhưng anh ấy không quan tâm. Anh ấy khá thích lối sống của mình, nó an toàn và có thể đoán trước được. Và những khoảnh khắc vui vẻ thoáng qua cũng vừa đủ để giữ anh ta trên tay lái và tuyên bố mình hạnh phúc. Trong tác phẩm Zarathustra đã nói như thế, Nietzsche đã tuyên bố. Trái đất khi đó đã trở nên nhỏ bé, và trên đó có con người cuối cùng biến mọi thứ thành nhỏ bé. Loài của anh ta không thể diệt trừ được giống như loài bọ chét trên mặt đất, người cuối cùng sống lâu nhất. Chúng tôi đã khám phá ra hạnh phúc những người cuối cùng nói và chớp mắt. Kết thúc trích dẫn, người cuối cùng bác bỏ mọi thứ khiến con người trở nên vĩ đại. Anh ta không theo đuổi sự vĩ đại, không có giá trị mạnh mẽ, không tham vọng, gần như hoàn toàn hướng đến sự thoải mái và né tránh mọi thử thách có ý nghĩa. Vì vậy, Nietzsche đã nghĩ ra một loại thuốc giải độc. Weberman hay Overman, nghĩa là siêu nhân có thể vượt qua chủ nghĩa hư vô và tự tái tạo. Tôi sẽ không đi sâu vào Overman vì tôi đã tạo một video riêng khám phá khái niệm này. Vậy, với người cuối cùng này cầm lái, anh ta sẽ đưa con tàu đi theo hướng nào? Liệu sự lan rộng của anh ta có phải là dấu chấm hết cho sự phát triển của loài người? Chuyển sang ngày hôm nay, chúng ta có thể nói gì về việc thế giới đã diễn ra như thế nào sau một thời kỳ tục hóa đáng kể? Phải chăng người cuối cùng đã nắm quyền và đẩy nhân loại xuống vực thẳm? Khi Cơ đốc giáo vẫn còn là nền tảng trong cuộc sống của hầu hết người dân ở phương Tây, mọi thứ dường như có trật tự và đơn giản hơn. Chỉ có một ưng nghĩa tối thượng duy nhất, một uy quyền tối thượng. Một lối sống đúng đắn duy nhất,
Nhà thờ, chủ yếu nằm ở trung tâm thị trấn và là tòa nhà cao nhất và đáng chú ý nhất ở đó, là địa điểm nên đến vì nhiều lý do. Nếu một người cần hướng dẫn, đi đến nhà thờ, kết hôn, đi đến nhà thờ, ai đó đã chết, đi đến nhà thờ, bạn có nghèo, vô gia cư và thiếu thốn không? Đi đến nhà thờ, bạn muốn trò chuyện và tư vấn, đi đến nhà thờ. Tổ chức này có một vai trò quan trọng trong cuộc sống của người dân, cuộc sống không có nó gần như là điều không thể tưởng tượng được. Nó đáp ứng nhiều, nếu không phải là hầu hết, nhu cầu cơ bản của con người, cả thực tế lẫn tinh thần. Tuy nhiên, tất cả điều này đều đi kèm với một nhược điểm. Nó đòi hỏi sự vâng phục và niềm tin vào Chúa, điều mà nhiều người ngày nay từ chối. Bây giờ, hãy so sánh sự đơn giản này của quá khứ với tình hình ngày nay. Nếu bạn cần hướng dẫn, có rất nhiều lựa chọn để bạn lựa chọn, có rất nhiều nhà trị liệu với nhiều phương pháp khác nhau. Có sách, diễn đàn trực tuyến và video YouTube cung cấp trợ giúp và một số nguồn này rất sơ sài. Một số thậm chí còn sử dụng ChatGPT làm cố vấn. Những người khác, thay vì đến nhà thờ vào Chủ nhật, lại xem một tập podcast Huberman để được hướng dẫn tâm linh. Có quá nhiều thứ để lựa chọn đến nỗi chúng ta không thể nhìn nhận sự việc một cách rõ ràng. Một số tìm nơi ẩn náu trong chiêm tinh học, những người khác tìm đến các phong trào thời đại mới hoặc ngoại giáo, hoặc theo đuổi các tôn giáo kỳ lạ mới xuất hiện, chẳng hạn như Hồi giáo và Phật giáo. Một số người coi thể dục là tôn giáo của họ, phòng tập thể dục là đền thờ và việc tập luyện là lời cầu nguyện của họ. Tôi thậm chí còn đọc về những người đến thăm lễ hội khiêu vũ này đến lễ hội khiêu vũ khác như một cuộc hành hương, đáp ứng nhu cầu tinh thần của họ thông qua đó. Tôi chỉ có thể tưởng tượng bánh thánh của họ là viên thuốc hóa học nhỏ này đưa họ trực tiếp vào trạng thái xuất thần tôn giáo. Việc thiếu đi ý nghĩa tối thượng cũng đẩy con người vào những con đường rất tăm tối. Hãy lấy ví dụ về một nhóm người ngày càng tăng trên Internet bị ám ảnh bởi ngoại hình. Tất cả những gì họ nói đến là đường viền hàm dưới, tỷ lệ mắt khuôn mặt, sức mạnh của cằm chữ V, chiều rộng vai, chiều cao, vân vân. Đối với họ, những nét trên cơ thể đã trở thành những giá trị mới. Vấn đề không còn là bạn có lòng trung thực hay thẳng thắn như thế nào nữa mà đó là về đường viền hàm của bạn được xác định như thế nào. Trở thành người xấu không liên quan nhiều đến những việc như trộm cắp hay nói dối. Bạn là một người xấu, hoặc tiểu nhân, như cách họ nói, nếu bạn là một chàng trai cao 1m9 với chiếc cằm yếu và xấu. Giống như việc thiếu đi ý nghĩa tối thượng đã khiến những người này trở nên thần thánh hóa những khía cạnh nguyên thủy, hời hợt nhất của con người. Tôi đoán nó phản ánh nỗi ám ảnh về ngoại hình của xã hội ngày nay, nhưng đó là câu chuyện của một khía cạnh khác. Tôi nghĩ có thể an toàn khi nói rằng, khi nói đến ý nghĩa và mục đích, thế giới phương Tây là một mớ hỗn độn. Đó là một sự hỗn loạn hoàn toàn, nhưng nó có thực sự là một điều xấu. Sự hỗn loạn này xảy đến mức nào? Chúng ta đã ngừng phát triển. Có phải chúng ta đang tham gia vào những thú vui xa hoa ở quy mô gợi nhớ đến một số hoàng đế La Mã? Phải chăng chúng ta đã biến thành một địa ngục văn hóa theo chủ nghĩa Marxist hậu hiện đại, trong đó mọi thứ truyền thống đã bị xóa bỏ, và đạo đức đã bị lu mờ? Mặc dù xã hội có những dấu hiệu của chủ nghĩa hư vô, và các định nghĩa của chúng ta về ý nghĩa và mục đích ở khắp mọi nơi, tôi không nghĩ rằng sự suy thoái tôn giáo lại có sức tàn phá lớn đến vậy. Tôi nghĩ nó vẫn chưa đến nỗi phá hủy xã hội phương Tây. Phương Tây vẫn đạt được những tiến bộ đáng kể trong nhiều khía cạnh khác nhau, chẳng hạn như công nghệ, chăm sóc sức khỏe, đổi mới và nhận thức về môi trường. Bất chấp sự đấu tranh của con người với ý nghĩa, các quốc gia có tính thế tục hóa cao như Hà Lan vẫn chưa sụp đổ, họ thực sự phát triển mạnh. Hầu hết người Hà Lan không đánh mất đạo đức của mình và tìm kiếm ý nghĩa ở những thứ khác. Mọi người đấu tranh với sự vô nghĩa và các vấn đề sức khỏe tâm thần. Trầm cảm là một vấn đề nghiêm trọng, bằng chứng cho thấy trầm cảm đã và đang gia tăng đáng kể ở thế hệ trẻ. Vì vậy, hãy biết được điều gì sẽ xảy ra, có lẽ rốt cuộc Nietzsche đã đúng, và chúng ta đang hướng tới một thảm họa ngoài sức tưởng tượng của mình. Bạn nghĩ sao? Liệu loài người có phát triển mạnh nếu không có tôn giáo? Hay thời kỳ cuối cùng đã bắt đầu? Và làm thế nào để bạn tìm thấy ý nghĩa trong một thế giới hậu tôn giáo? Xin vui lòng cho chúng tôi biết trong phần bình luận. Cảm ơn vì đã xem.